Hôm đó tôi tăng ca tới tận 9 giờ tối, trời đã đen kịt từ lúc nào không hay. Tôi lê cái thân xác dã rời về phía ga tàu điện ngầm, trong đầu chỉ có đúng một kế hoạch sống còn. Về nhà, tắm nước nóng, chu lên giường, rồi cày nốt bộ phim mới xem được mấy tập. Và rồi, tôi nhìn thấy Vãn Bạch. Ban đầu tôi còn tưởng gặp phải dân ca si Pole nhập vai quá đà. Cô đứng ở rìa công viên nấp trong bóng tối, mặc một chiếc váy nhung đen dài thướt tha, nhìn thôi đã thấy đắt đỏ vô lý. Mái tóc bạc đổ xuống như thác nước, trên đầu đội một cái mũ chóp nhọn tạo hình cực kỳ phô trương, tay còn cầm một cây quyền trượng khảm pha lê tím. Ánh trăng rơi xuống người cô ta đẹp đến mức không thật chút nào. Phàm nhân kia, cô mở miệng, giọng lạnh lẽo như băng tuyết. Người đã được chọn. Tôi liếc trái liếc phải, xác nhận xung quanh chỉ có mình tôi. Trời đất ơi, bây giờ Casipole đã tiền hóa tới mức này rồi à? Còn chơi luôn trò bắt người qua đường tương tác ngẫu nhiên nữa chứ? Xin lỗi nhé, tôi nói, tôi đang vội bắt tàu. Tôi định vòng qua cô ta thì ngay giây sau, gió bỗng nổi lên dữ dội, bầu trời tối sầm lại trong chớp mắt, viên pha lê trên quyền trượng phát ra ánh sáng tím chói mắt. Tôi thề, khoảnh khắc đó, tôi thật sự nhìn thấy sau lưng cô ta xuất hiện một xoáy bóng tối méo mó, như thể đang nối thẳng xuống vực sâu. Ta là Lâm Vãn Bạch, nữ hoàng bóng tối đã ngủ yên ngàn năm, kẻ kết thúc vạn vật của thế gian. Ánh mắt cô sắc bén, giọng nói mang theo uy nghiêm không cho phép phản bác. Từ hôm nay trở đi, ngươi sẽ hầu hạ ta, cùng ta chứng kiến sự hủy diệt và tái sinh của thế giới. Tôi đứng đơ đúng 3 giây, sau đó, tôi lấy điện thoại ra. Bạn cần tôi gọi cảnh sát hay liên hệ bệnh viện tâm thần hộ không? Vãn Bạch rõ ràng đứng khựng lại, vẻ cao ngạo trên gương mặt cô xuất hiện, một vết nứt rất nhỏ. Ngươi không sợ ta sao? Ngươi không nên hoảng loạn, run rẩy, rồi quỳ xuống cầu xin à? Chị ơi, tôi thở dài, tôi tăng ca tới giờ này, chỉ tiêu tháng còn chưa đạt, chủ nhà vừa nhân tháng sau tăng tiền thuê, mà tài khoản ngân hàng của tôi giờ chỉ còn 4 chữ số thôi. Tôi thật sự bất lực, nói thật nhé, so với ngày tận thế, tôi lo ngày mai đi làm trễ hơn. Cô chớp mắt, cái dáng vẻ uy nghiêm ban nãy, có vẻ sắp cãi, nhưng ta sở hữu sức mạnh đủ để hủy thiên diệt địa. Vậy à, tôi cúi đầu xem giờ, chuyến tàu cuối cùng còn 20 phút, thế thì chị đi hủy diệt thế giới nhanh lên đi, tôi còn phải bắt tàu. Tôi thật sự sắp lỡ chuyến tàu rồi. Và ngay lúc đó, cô ấy làm ra một hành động mà tôi nằm mơ cũng không đoán nổi. Nữ phù thủy vừa nãy còn hùng hồn tuyên bố muốn kết thúc toàn bộ thế giới, đột nhiên thu hết khí thế, rồi, Lạch Bạch chạy theo tôi mấy bước, giọng nhỏ hẳn lại, cái đó, cậu có thể cho tôi ở nhờ vài hôm được không? Hả? Tôi vừa mới tỉnh lại, cô nói tiếp, nghe còn hơi ngại, không có chỗ ơ. Tôi dừng bước, quay đầu nhìn cô, dưới ánh trăng, gương mặt tinh xảo ấy lộ ra vài phần lúng túng lẫn mong chờ, hoàn toàn khác xa hình tượng ta là nhất, thiên hạ phải quỳ ban nãy. Sao lại là tôi? Vì cậu là phàm nhân đầu tiên tôi gặp sau khi tỉnh dậy mà không hét lên rồi bỏ chạy. Cô trả lời rất nghiêm túc, sau đó bổ sung thêm một câu khiến tôi suýt nghẹn, và trên người cậu, có mùi rất thơm. Tôi cúi đầu ngửi thử áo khoác của mình. À, mì bò kho tối qua, mùi đúng là vẫn còn nguyên. Không hiểu sao lúc đó tôi lại buột miệng nói, được thôi, nhưng chỉ 1 tuần. Chốt đơn, cô đáp ngay lập tức, trong mắt lóe lên một tia mừng rỡ kiểu được lợi rồi. Trên đường dẫn Lâm Vãn Bạch về nhà, tôi đã hối hận ít nhất 7 lần. Trong tàu điện ngầm, ai cũng nhìn chúng tôi. Không, chính xác hơn là nhìn Vãn Bạch. Bộ đồ lộng lẫy đến mức quá đáng của cô, trong khoang tàu sau giờ cao điểm vốn đã khá vắng, nổi bật tới mức muốn giả mù cũng không được. Ngược lại, cô ấy lại bình thản lạ thường, ngồi thẳng lưng bên cạnh tôi, tay vẫn nắm chặt cây quyền trượng pha lê tím, ánh mắt quét qua từng người đang lén nhìn. Họ đang rình trộm bản hoàng. Cô hạ giọng nói với tôi, rõ ràng là không vui. Có cần ta thi triển chút pháp thuật không? Tôi vội đè tay cô lại trước khi thế giới này mất điện tập thể. Không cần, họ chỉ là chưa từng thấy Casipole đi tàu điện ngầm thôi. Cô si, Play, cô chớp mắt, vẻ mặt hoàn toàn không hiểu. Tôi từ bỏ việc giải thích, tôi móc điện thoại ra, bắt đầu lướt mạng xã hội. Ngay lập tức, sự chú ý của Vãn Bạch bị hút sạch. Cô nghiêng người lại gần, chăm chú nhìn màn hình, chóp mũi gần như sắp chạm vào tôi. Vật này, cô thì thầm đầy kinh ngạc, lại có thể chứa đựng nhiều thông tin đến vậy. Là một loại của cầu pha lê thu nhỏ sao? Đây gọi là điện thoại thông minh. Tôi thở dài giải thích, xã hội hiện đại, ai cũng có. Cô im lặng nhìn chằm chằm màn hình một lúc lâu. Tôi có linh cảm rất không ổn, nữ hoàng bóng tối, sắp nghiện điện thoại rồi. Mắt cô ấy sáng lên, đó là một loại ánh sáng mà mãi sau này tôi mới quen, ánh sáng của người vừa nhìn thấy một thứ mới lạ và không thể rời mắt. Cái này, có đắt không? Cô do dự một chút, rồi hạ giọng thì thầm như sợ người khác nghe thấy. Ta, có thể biến ra vàng. Tôi ngẩng phát đầu lên nhìn cô. Thật à? Cô hất cằm, vẻ kiêu ngạo quen thuộc quay lại. Chỉ là chuyển hóa kim loại tầm thường, không đáng nhắc tới. Khoảnh khắc đó, trong đầu tôi lướt qua vô số suy nghĩ, từ mua nhà, trả nợ, nghỉ việc, về hưu sớm. Cuối cùng, tất cả gói gọn thành một câu, về nhà trước đã. Căn hộ của tôi 40 mét vuông, một phòng ngủ một phòng khách. Với người sống một mình thì vừa đủ, nhưng khi cộng thêm một nữ hoàng bóng tối tự xưng, lập tức cảm thấy chật chội về mặt khí chất. Phản ứng của Vãn Bạch sau khi bước vào nhà hoàn toàn ngoài dự đoán. Cô không chê bé, không chê nghèo, không chê tạm bợ. Ngược lại, cô giống hệt một con mèo tò mò, bắt đầu tuần tra từng góc nhỏ. Cô đưa tay chọc vào công tắc trên tường, tách, đèn bật sáng. Cô giật lùi một bước,
quyền trượng lập tức chỉ thẳng vào bóng đèn. Ê, đừng phá nhà tôi vội vàng trấn an. Đó là đèn điện, không cần lửa vẫn chiếu sáng được. Không cần, lửa, cô lẩm bẩm, trong mắt lại lóe lên ánh sáng kia. 2 tiếng tiếp theo, tôi lần lượt giới thiệu cho cô, nhà vệ sinh, nước máy, bếp ga, tủ lạnh, T6 và mạng không dây. Mỗi thứ đều khiến cô kinh ngạc ít nhất 5 phút, kèm theo vô số câu hỏi. Cái hộp lạnh này có thể bảo quản thức ăn lâu dài, thậm chí còn tiện hơn cả pháp thuật đóng băng thời gian. Chỉ cần ấn nút là có nước nóng chảy ra, không cần đốt củi, cũng không cần triệu hồi nguyên tố lửa. Cái hộp vuông này có thể diễn ra trăm loại kịch, bên trong nhốt cả gánh hát sao? Tôi mệt đến mức ngã phịch xuống sofa, ngẩng đầu lên, tôi thấy cô đang cẩn thận chọc vào điều khiển tivi. Bíp, màn hình sáng lên, đang chiếu một bộ phim cổ trang thần tượng nào đó. Vãn Bạch lập tức bị hút hồn. Cô đứng chết chân tại chỗ, mắt mở to tròn xoe. Đây là nơi nào? Những người này vì sao ăn mặc hở hang như vậy? Họ nói chuyện, vì sao bản hoàng nghe hiểu được? Đó là phim truyền hình, tôi giải thích. Họ đang diễn thôi, cậu nghe hiểu là vì chúng ta dùng cùng một ngôn ngữ. Cô không thèm để ý tôi nữa. Cả người như bị tivi hút lấy, chậm rãi ngồi xuống sàn trước sofa. Quyền trượng bị ném sang một bên, 2 tay chống cằm, hoàn toàn đắm chìm. Trên màn hình, kịch tính đang cao trào. Tôi nhìn bóng lưng cô, trong lòng bỗng nảy ra một suy nghĩ rất không ổn. Nữ hoàng bóng tối, hình như sắp xa vào hố phim truyền hình rồi. Trên màn hình, nam chính đang ép nữ chính vào tường, giọng trầm thấp đọc lời thoại. Hô hấp của Vãn Bạch bỗng khựng lại, tôi tranh thủ chuồn vào tắm nhanh một cái. Lúc tôi ra, cô ấy vẫn ngồi nguyên chỗ cũ, tư thế không hề thay đổi, như thể bị đóng băng. Bộ phim thì đã tự động chuyển sang tập kế tiếp, nhạc mở đầu vang lên. Ngay khi giai điệu quen thuộc cất lên, cô bỗng quay phát đầu nhìn tôi, đôi mắt lấp lánh. Họ cuối cùng có ở bên nhau không? Tôi sững lại một chút, rồi bật cười. Tôi mới xem tới tập 5 thôi, không biết đâu. Vậy thì xem tiếp. Cô vỗ vỗ xuống sàn bên cạnh, hoàn toàn quên sạch thân phận nữ hoàng bóng tối. Hôm sau là thứ Bảy, ngày hiếm hoi tôi được phép ngủ nướng, lại bị đánh thức bởi tiếng động lạch cạch trong bếp. Tôi lê ra phòng khách, liền thấy Vãn Bạch mặc áo thun cũ của tôi và quần thể thao. Chiếc váy dài của cô, sau khi tôi dỗ mãi mới chịu cởi ra để giặt, lúc này đang phơi ở ban công. Cô đứng trước tủ lạnh, vẻ mặt nghiêm túc như đang nghiên cứu cổ thư cấm thuật. Bản hoàng tuyên bố, cô long trọng nói, kem của thế giới này là một kỳ tích. Tôi dụi dụi mắt, trong tay cô là hộp kem sô-cô-la tôi mua tuần trước, đã bị ăn mất phân nửa. Trên thìa còn vương lại dấu vết khả nghi. Cậu, ăn kem của tôi à? Bản hoàng chỉ là nghiên cứu thôi. Cô cố giữ vẻ nghiêm nghị, nhưng vệt sô-cô-la dính nơi khóe miệng đã tố cáo tất cả. Vật này lạnh, ngọt, mềm mịn, cô nhận xét rất chuyên nghiệp, còn ngon hơn cả 3.000 năm trộn mật ong trong điện của ta. Tôi thở dài, ăn thì ăn đi, nhưng đừng dùng thìa xong rồi lại bỏ vào hộp. Cô còn chưa nói hết. Hộp kem trong tay cô đột nhiên bay lên, lơ lửng giữa không trung, rồi tách làm hai. Một nửa nhẹ nhàng đáp xuống trước mặt tôi, kèm theo đó là một chiếc thìa sạch xuất hiện từ hư không. Chia cậu một nửa, cô nói tỉnh bơ. Rồi quay người đi thẳng về sofa, bật tivi, thuần thục mở lịch sử xem, tiếp tục bộ phim tối qua như thể đã sống ở đây mấy năm. Tôi ngơ ngác nhìn nửa hộp kem đang lơ lửng trước mặt, lúc này mới chậm rãi nhận ra tên này, hình như thật sự rất lợi hại. Tôi ngồi xuống cạnh cô, thử dò hỏi, cậu, biến da vàng được, đúng không? Vậy thì, chúng ta có thể tạm dừng. Xịt, cô giơ một ngón tay, mắt dán chặt vào màn hình. Đoạn này rất quan trọng, nam chính sắp tỏ tình rồi. Tôi đứng sững lại, thứ hai rồi, tôi phải đi làm. Để Vãn Bạch ở nhà một mình, trước khi ra khỏi cửa tôi dặn đi dặn lại, không được tùy tiện dùng ma pháp, không mở cửa cho người lạ, không nghịch điện gia dụng. Bản hoàng đâu phải đứa trẻ 3 tuổi. Cô ôm chặt máy tính bảng của tôi, vẻ mặt không phục. Tối qua tôi đã dạy cô mấy thao tác cơ bản, giờ thì cô đã biết tự tìm phim để xem rồi. Tan làm về nhà, khoảnh khắc tôi mở cửa ra, tôi suýt tưởng mình đi nhầm nhà. Trong phòng khách lơ lửng ít nhất 20 của cầu ánh sáng, chiếu sáng rực rỡ như ban ngày. Sofa thì chất đầy bao bì đồ ăn vặt, trên bàn trà còn đặt 3 cốc trà sữa uống dở. Vãn Bạch ngồi xếp bằng trên thảm, trước mặt là laptop của tôi. Cô vừa xem phim, vừa điên cuồng gõ phím trên một diễn đàn nào đó. Cậu về rồi à? Cô ngẩng đầu nhìn tôi đúng một giây, rồi lập tức quay lại màn hình. Đợi bản hoàng trả lời xong bài viết này đã. Có kẻ bôi nhọ CP bản hoàng ủng hộ, không thể tha thứ. Tôi phải vịn khung cửa mới đứng vững. Những quả cầu ánh sáng này trời tối rồi, cô nói rất nhẹ nhàng. Bản hoàng thấy ánh sáng không đủ. Còn đống đồ ăn này, do kỵ sĩ giao đồ ăn mang tới, thanh toán bằng tờ giấy cậu để trên bàn. Tờ giấy đó thật kỳ diệu, chỉ cần quét nhẹ là đổi được mỹ thực. Đó là thẻ tín dụng của tôi. Cô hào hứng đứng dậy, kéo tôi ra ban công. Trên đó, mấy chậu cây nửa sống nửa chết của tôi giờ xanh tốt đến mức khó tin. Thậm chí có một chậu dây nhện còn nở hoa, trong cái mùa đáng ra không thể nở. Chúng quá tiểu tụy, Vãn Bạch nói, vẻ mặt đầy hào phóng. Bản hoàng ban cho chúng chút ân huệ. Tôi nhìn đôi mắt sáng lấp lánh của cô. Đến lúc này, tôi bỗng nhiên, không nói nổi lời trách móc nào. Cậu, thích nơi này sao? Tôi hỏi. Vãn Bạch khựng lại, vẻ ngông nghênh quen thuộc trên gương mặt cô thu lại đôi chút. Cô quay đầu nhìn ra ngoài cửa sổ, nơi đèn thành phố sáng lên như sao, im lặng rất lâu. Ngàn năm trước,
Cô nói khẽ, lâu đài của bản hoàng vĩ đại nhưng lạnh lẽo, người hầu muôn vạn, nhưng không ai dám nhìn thẳng vào mắt bản hoàng. Thế gian sinh linh vừa sợ vừa kính, xem ta như tai ương, chinh chiến, hủy diệt chinh phục, những thứ từng khiến bản hoàng hưng phấn ấy. Cô dừng lại, chỉ tay về phía màn hình đang phát phim. Giờ nghĩ lại, còn không bằng việc nhìn họ cuối cùng được ở bên nhau. Cô quay sang nhìn tôi, trong mắt, lần đầu tiên xuất hiện một tia mơ hồ hiếm thấy. Liễu Như Yên, bản hoàng, có phải đã trở nên mềm yếu rồi không? Không hiểu dũng khí từ đâu ra, tôi đưa tay xoa nhẹ mái tóc bạc dài của cô. Mềm hơn tôi tưởng rất nhiều. Không, tôi nói khẽ, cậu chỉ là phát hiện ra thứ thú vị hơn việc hủy diệt thế giới thôi. Vãn Bạch khựng lại, rõ ràng cô chưa quen với kiểu tiếp xúc này, cơ thể hơi cứng lại trong chớp mắt. Nhưng cuối cùng, cô không né tránh, ngược lại, còn khẽ nheo mắt giống hệt một con mèo được vớt trúng chỗ ngứa. Tối thứ tư, tôi đang chỉ cho Vãn Bạch cách dùng ứng dụng mua sắm. Cậu xem, bấm vào đây, chọn phân loại, rồi cô bỗng nhíu mày, đặt điện thoại xuống. Không đúng, giọng cô trầm hẳn đi, có thứ gì đó đang đến gần, không thuộc về thế giới này. Cô đứng bật dậy, trong khoảnh khắc, dáng vẻ lười nhác thường ngày biến mất không còn tăm hơi. Trong mắt cô lóe lên ánh tím lạnh lẽo. Cô giơ tay lên, quyền trượng từ phòng ngủ xẻ gió bay thẳng vào tay cô. Gần như cùng lúc đó, ngoài cửa sổ vang lên tiếng cào rít chói tai, như thể có thứ gì đó khổng lồ đang bò trên tường. Tôi lao tới cửa sổ, kéo phát rèm ra. Tôi hít mạnh một hơi lạnh, bám trên bức tường ngoài là một sinh vật dài ít nhất 3 mét, hình dáng như thần lằn, nhưng toàn thân phủ kín mắt. Vài con mắt trong sổ đỏ dán chặt lên kính, đang nhìn thẳng vào chúng tôi. Kẻ nhìn trộm từ vực sâu, giọng Vãn Bạch lạnh như băng, khí tức bản hoàng thức tỉnh, quả nhiên vẫn gọi tới rắc rối. Cái đó là gì? Giọng tôi run hẳn lên, tàn dư của kẻ thù cũ. Cô hừ nhẹ, xem ra ngàn năm trôi qua, vẫn có vài thứ không biết điều, nhớ thương cái mạng của bản hoàng. Con quái vật há to miệng, lộ ra từng tầng răng chồng chất, rồi lao mạnh vào cửa sổ. Dâm, kính cường lực lập tức xuất hiện vết nứt như mạng nhện. Vãn Bạch kéo tôi ra sau lưng, giơ cao quyền trượng, pha lê bùng nổ ánh sáng chói lòa. Cô bắt đầu niệm chú, những âm tiết tôi không sao hiểu nổi, nhưng mỗi tiếng vang lên đều khiến không khí rung chuyển. Nhiệt độ trong phòng giảm mạnh, bóng tối từ các góc nhà cuồn cuộn trào ra, tụ lại quanh co. Ngay lúc tôi tưởng mình sắp chứng kiến một trận đại chiến ma pháp, Vãn Bạch lại đột ngột dừng lại. Khoan đã, cô nói. Con quái vật lại tông tới lần nữa. Keng, kính vỡ tan, gió lạnh ập thẳng vào phòng. Nhưng Vãn Bạch không ra tay. Cô quay người, chộp lấy điện thoại trên bàn, mở thẳng chế độ quay video, rồi chia camera về phía con quái vật. Cậu làm gì vậy? Tôi hét lên. Kỳ lại, cô trả lời rất bình tĩnh. Cô ấy còn chỉnh lại góc quay một chút. Tạo hình này khá đặc biệt. Vãn Bạch lẩm bẩm rất nghiêm túc. Lần sau bản hoàng sáng tạo sử ma thạch, có thể tham khảo. Con quái vật rõ ràng cũng bị chuỗi thao tác này làm cho đứng hình. Có lẽ, chưa từng gặp ai vừa chuẩn bị đánh nhau vừa quay vlog. Chính trong khoảnh khắc ngừng lại đó, Vãn Bạch động thủ. Cô thậm chí không dùng quyền trượng, chỉ tùy tiện phất tay một cái. Không gian trước mắt tôi như bị gập lại, không khí quanh con quái vật xoắn vặn, ép chặt rồi biến mất. Không tiếng thét, không dư chấn, kính cửa sổ tự động khôi phục, gió lạnh dừng hẳn, như thể chưa từng có thứ gì xảy ra. Vãn Bạch hạ điện thoại xuống, xem lại ảnh vừa chụp. Hơi mờ, cô có chút tiếc nuối. Tôi ngã phịch xuống sàn, tim đập loạn xạ. Vậy là, xong rồi à? Chỉ là quái cấp thấp thôi. Cô đáp bằng giọng khinh thường quen thuộc. Rồi đột nhiên, mắt cô sáng bừng lên. À, cốc trà sữa phiên bản giới hạn bản hoàng vừa thêm vào giỏ, sắp mở bán rồi. Cô ngồi xếp bằng trở lại sofa, chăm chú nhìn màn hình đếm ngược, hoàn toàn quên mất mình vừa tiện tay xóa sổ một sinh vật đến từ vực sâu. Tôi nhìn góc miếng nghiêm túc của cô, rồi bật cười, cười càng lúc càng lớn tới mức nước mắt trào ra. Cậu cười cái gì? Cô liếc tôi một cái, không vui. Chỉ có 5.000 ly, bản hoàng nhất định phải giành được. Không có gì, tôi lau nước mắt, ngồi xuống thảm, tựa vào bắp chân cô. Chỉ là, thấy cậu như vậy cũng rất ổn. Cô hừ nhẹ một tiếng, nhưng, không tránh đi. Tôi thứ 6, giữa chúng tôi xảy ra cuộc cãi vã đầu tiên. Nguyên nhân là tôi phát hiện Vãn Bạch lén dùng ma pháp sạc điện thoại cho tôi. Kết quả, cổng sạc cháy luôn. Bản hoàng chỉ muốn giúp thôi. Cô biện minh, nhưng ánh mắt thì lảng tránh. Với lại cậu nói sạc pin rất phiền mà. Ma pháp và công nghệ không tương thích. Tôi thở dài, tôi nói bao nhiêu lần rồi. Tôi nhìn cái điện thoại báo tử, trong lòng xót xa. Giờ phải đem đi sửa, lại tốn tiền nữa. Cô cúi đầu xuống, mái tóc bạc che đi nửa gương mặt. Im lặng một lúc, rồi cô nói rất khẽ. Vậy, bản hoàng biến vàng cho cậu. Không được, tôi từ chối ngay. Đột nhiên xuất hiện quá nhiều vàng sẽ gây nghi ngờ. Chúng ta không thể để lộ thân phận của cậu. Cô không nói gì nữa, cả người tỏa ra một luồng khí thấp thỏm, uể oải, giống hệt một con mèo to làm sai chuyện, bị mắng mà không dám cãi. Tôi nhìn cô như vậy, lại bắt đầu thấy đau lòng một cách rất không hợp lý. Ban đầu tôi cũng hơi bực, nhưng nhìn cô như vậy, lòng lại mềm giá lúc nào không hay. Thôi, tôi thở dài, cô đi thì mới đến, mai đi sửa là được. Đêm đó, tôi khát nước nên dậy giữa khuya, đi ngang phòng khách, tôi thấy Vãn Bạch vẫn còn thức. Cô không xem tivi, cũng không cầm điện thoại, chỉ ôm đầu gối, ngồi trên bệ cửa sổ, lặng lẽ nhìn vầng trăng ngoài kia. Tôi bước tới, ngồi xuống bên cạnh. Nhớ nhà à? Tôi hỏi. Bản hoàng, không có nhà. Giọng cô rất nhẹ,
chỉ có lâu đài, ngai vàng và những kẻ vĩnh viễn quỳ rạp. Tôi do dự một chút, rồi vòng tay ôm lấy vai cô, cơ thể cô cứng lại thoáng chốc, sau đó chậm rãi thả lỏng, dựa vào tôi. Cậu biết không, tôi nói khe, ở thế giới bây giờ, nhà không phải lâu đài, cũng không phải vương vị, nhà là căn hộ nhỏ của chúng ta, là có người chờ cậu về, là cùng chia một hộp kem, là ngồi cạnh nhau xem phim rồi chê nhân vật ngốc, là cho dù cậu làm hỏng điện thoại của tôi, cũng không thật sự trách cậu. Vãn Bạch ngẩng đầu lên nhìn tôi, dưới ánh trăng, đôi mắt cô lấp lánh như nước. Vậy thì, cô hỏi rất khẽ, nơi này có thể coi là nhà của bản hoàng không? Chỉ cần cậu muốn, tôi đáp. Cô không nói gì thêm, chỉ dựa đầu lại lên vai tôi. Rất lâu, rất lâu. Chiều thứ bảy, cuối cùng chúng tôi cũng ra khỏi nhà, đi sửa điện thoại. Vãn Bạch kiên quyết đòi mặc trường bào chính thức, tôi kiên quyết phản đối. Cuối cùng, mỗi người nhường một bước. Cô mặc váy liền màu đen của tôi, bên ngoài khoác áo choàng có mũ, quyền trượng được biến thành một cuốn sổ tay bình thường. Dù vậy, vừa bước ra phố, cô vẫn thu hút vô số ánh nhìn. Dù sao thì, mỹ nữ tóc bạc mắt tím thật sự không phải lúc nào cũng gặp. Điện thoại cần 1 tiếng để sửa. Tôi đề nghị, trong lúc đợi, đi dạo trong trung tâm thương mại nhé. Vãn Bạch ngoài mặt thì gật đầu rất chừng mực, nhưng vừa bước vào trong, mắt cô đã không biết nhìn đâu trước. Vì sao nơi này, ánh sáng lại biến đổi liên tục như vậy? Đó là đèn neon. Vậy còn cái màn hình lớn kia, sao nó chuyển động được? Bằng quảng cáo. Tôi còn chưa kịp nói xong, đã bị cô kéo đi xình xệch. Tôi có linh cảm rất rõ ràng, 1 tiếng sửa điện thoại này sẽ là 1 tiếng rất dài. Cô ấy hiếu kỳ với mọi thứ, nhưng vẫn cố giữ dáng vẻ bản hoàng cái gì cũng từng thấy rồi. Hệ quả là, miệng thì nói toàn là vật phàm tục, mắt lại sáng rực, người thì vô thức ghé sát lại xem cho rõ. Đi ngang một tiệm trà sữa, cô đứng khựng lại. Vật này, cô nhìn chằm chằm tấm poster đồ uống đủ màu sắc, chính là thứ cậu hay gọi thêm đó sao? Tôi bật cười. Muốn thử không? Cô do dự đúng 3 giây. Đã được người thành tâm mời, bản hoàng, miễn cưỡng nếm thử vậy. Tôi gọi cho cô trà sữa đặc trưng của tiệm, thêm trân châu, thạch dừa và pudding. Trong lúc chờ, cô đứng không yên, mũi chân nhúc nhích từng chút, trông chẳng khác gì trẻ con đứng đợi phát kẹo. Cầm được cốc trên tay, cô bắt chước tôi, cắm ống hút thử một ngụm rất dè dặt, rồi mắt cô mở to. Thế nào? Tôi cười hỏi. Cô không nói gì, chỉ uống thêm một ngụm nữa. Hai má hơi phồng lên, đôi mắt nheo lại đầy thỏa mãn. Khoảnh khắc đó, nữ hoàng bóng tối, ngày tận thế, hủy diệt thế giới tất cả biến mất không dấu vết. Chỉ còn lại một cô gái vừa nếm được vị ngọt, hạnh phúc đến mức không giấu nổi. Cũng tạm được, cô nói vậy, nhưng tay lại ôm chặt cái cốc không buông. Chúng tôi ngồi trên ghế dài trong trung tâm thương mại, cô chăm chú uống trà sữa, còn tôi nhìn cô, đột nhiên thấy cảnh tượng này có gì đó không thật. Chỉ 1 tuần trước, tôi vẫn là người bình thường vật lộn với công việc, tiền thuê nhà và hóa đơn. Còn bây giờ, bên cạnh tôi là một nữ phù thủy có thể tiện tay hủy diệt thế giới mà hiện tại lại hạnh phúc vì một cốc trà sữa. Liễu Như Yên, cô bỗng gọi tôi. Cô nhìn dòng người qua lại trong thương mại, ai nấy đều bận rộn, vui buồn nhỏ bé mà chân thật. Những người này, không biết đến vực sâu, không biết thế giới có thể bị hủy diệt bất cứ lúc nào. Chỉ đơn giản là sống, theo đuổi những niềm vui rất nhỏ. Như vậy, không tốt sao? Tôi hỏi. Cô im lặng một lúc, hút thêm một ngụm trà sữa. Bản hoàng từng cho rằng chúng sinh ngu muội, không biết kính sợ. Rồi cô quay sang nhìn tôi, trong mắt là sự dịu dàng mà tôi chưa từng thấy. Nhưng bây giờ nghĩ lại, có lẽ không biết, cũng là một loại hạnh phúc. Điện thoại sửa xong, chúng tôi chuẩn bị về nhà. Trên đường đi ngang khu đồ điện tử, Vãn Bạch bị khu trải nghiệm trò chơi thu hút. Màn hình lớn chiếu cảnh rồng phun lửa, anh hùng vung kiếm. Cô đứng xem vài phút rồi nhíu mày. Không đúng, cô nói rất nhỏ. Cái gì không đúng? Nhiệt độ pháp thuật quá khoa trương, và động tác dẫn dắt của pháp thuật trị liệu kia hoàn toàn không thể dẫn động ma lực. Tôi nhìn cô, rồi nhìn đám người đang say mê chơi game. Trong đầu chỉ có một suy nghĩ, xong rồi, nữ hoàng bóng tối, bắt đầu muốn chỉnh sửa tính chân thực của game rồi. Trên tàu điện ngầm về nhà, Vãn Bạch mệt rồi, dựa đầu lên vai tôi ngủ gà ngủ gật, trong tay còn ôm chặt cốc trà sữa chưa uống hết, như thể ai cướp mất là sẽ liều mạng. Tôi nhìn gương mặt ngủ yên tĩnh của cô, chợt nhớ đến dáng vẻ vừa tỉnh dậy đã khí thế nghịch thiên, coi trời bằng vung ngày nào, không nhịn được cười khẽ. Gì vậy? Cô lẩm bẩm hỏi, mắt vẫn không thèm mở, giọng mơ mơ màng màng. Cười cậu đó, nữ hoàng đại nhân. Tôi nói rất nhỏ, bây giờ trông như trẻ con chơi mệt rồi ngủ gục. Cô hừ nhẹ một tiếng, không phản bác, chỉ dựa sát sang phía tôi hơn, tìm một tư thế thoải mái nhất. Khoảnh khắc đó, tôi chợt hiểu ra hủy diệt thế giới, phe bóng tối, định mệnh vũ trụ, tất cả đều là mấy thứ xa xỉ viển vông. Với nữ phù thủy ngủ mấy nghìn năm, tỉnh dậy phát hiện thế giới vừa thú vị lại vừa ngon, thứ cô thật sự cần không phải là vương tọa, mà là một bờ vai đủ an tâm để chợp mắt. Chủ nhật, Vãn Bạch nói muốn nấu cơm báo đáp tôi. Nói thật, tôi đáng lẽ phải cảnh giác. Một người dùng hắc ma pháp đun nước cũng có thể gây sự cố điện áp. Giờ nói muốn vào bếp nghe là thấy mùi bi kịch rồi. Nhưng nhìn cô đeo tạp dề của tôi, vẻ mặt nghiêm túc như đang làm nghi lễ hiến tế. Tôi không nỡ từ chối. Bản hoàng từng nếm qua vô số chân tù mỹ vị. Cô long trọng tuyên bố, ẩm thực phàm tục, tất nhiên không thành vấn đề. 2 tiếng sau từ trong bếp vang lên tiếng nổ. Tôi lao vào, chỉ thấy Vãn Bạch đứng giữa khói mù, vẻ mặt vô tội đến mức khiến người ta không nỡ mắng.
Trong nồi là một khối đen xì không thể miêu tả, thậm chí còn đang khẽ nhúc nhích. Bản Hoàng chỉ là, cô giải thích rất nghiêm túc, thử kết hợp đặc tính của bạch tuộc vực sâu với trứng gà mà thôi. Kết quả là món ăn nhìn như muốn bỏ ra khỏi nồi. Cuối cùng, chúng tôi gọi đồ ăn ngoài. Trong lúc ăn, Vãn Bạch tinh thần sa sút, dùng đũa chọc chọc hạt cơm trong bát. Bản Hoàng, cô nói rất nhỏ, có phải rất vô dụng không? Không biết dùng đồ của các người, không hiểu quy tắc của các người, đến món ăn đơn giản cũng làm hỏng. Tôi đặt đũa xuống, nhìn cô một cách nghiêm túc. Cậu có thể tiện tay xóa sổ quái vật, có thể khiến thực vật nở hoa trái mùa, có thể trong nháy mắt học thông một ngôn ngữ hoàn toàn mới. Tôi gọi tên cô, chậm rãi nói, Vãn Bạch, cậu không phải vô dụng, chỉ là cậu cần thời gian để thích nghi mà thôi. Cô ngẩng đầu lên, trong mắt ánh lên một tầng nước mỏng, long lanh mà cố kìm lại. Một nữ hoàng từng đứng trên đỉnh thế giới, giờ lại vì một căn bếp nhỏ và bữa cơm thất bại mà tự nghi ngờ bản thân. Tôi nghĩ, nếu có ngày nào đó cô thật sự hiểu được thế giới này, thì nhất định là vì có người đã kiên nhẫn nắm tay cô, đi từng bước rất chậm, nhưng không buông. Tôi bật cười, bổ sung thêm, với lại, cậu còn biết giúp tôi cướp hàng giới hạn, ngồi cạnh tôi chê mấy bộ phim dở, lúc tôi tăng ca thì thả cầu sáng chiếu đèn cho tôi. Những thứ đó còn quan trọng hơn biết nấu ăn nhiều. Vãn Bạch sững người, rồi khóe môi cô ấy chậm rãi cong lên. Đó không phải nụ cười cao cao tại thượng của nữ hoàng, mà là một nụ cười chân thành, không phòng bị. Liễu Như Yên, cô ấy nói khẽ, sau nghìn năm ngủ say, được gặp cô là vận may lớn nhất của ta. Tin tôi bỗng mềm đi, tôi còn chưa kịp nghĩ nên đáp thế nào, điện thoại của cô ấy đột nhiên reo lên. Vãn Bạch liếc nhìn màn hình, sắc mặt lập tức nghiêm túc. Sao vậy? Tôi hỏi. Cô ấy đứng bật dậy, biểu cảm như sắp nghênh chiến đại địch. Thông báo từ ứng dụng mua sắm. Bàn phím chủ đề ma pháp mà bản hoàng muốn. Cô ấy nói giọng trầm hẳn xuống. Chỉ còn thiếu không một điểm năng lượng hắc ám là có thể miễn phí. Cô ấy quay sang nắm lấy tay tôi, đôi mắt tím long lanh đầy chờ mong. Như Yên, giúp bản hoàng. Chém một nhát. Tôi nhìn dáng vẻ gấp gáp ấy, lại liếc ra bầu trời đêm yên nắng ngoài cửa sổ. Bỗng nhiên cảm thấy một nữ hoàng bóng đêm như vậy, một kẻ hủy diệt thế giới như vậy, hình như cũng không tệ. Ít nhất, kế hoạch hủy diệt thế giới của cô ấy lại một lần nữa bị hoãn lại vì còn phải chờ giao hàng. Rồi, tôi cười, để tôi giúp cậu chém. Ngoài cửa sổ, ánh trăng treo lặng lẽ trên cao, đèn thành phố ấm áp dịu dàng. Trong căn phòng nhỏ, một nữ phù thủy từng muốn hủy diệt thế giới đang vì chút ưu đãi mà vui mừng khôn xiết, còn một người bình thường như tôi đang cúi đầu giúp cô ấy chém nốt nhát cuối. Thế giới không bị hủy diệt, ít nhất đêm nay thì không.